Xin chào tất cả các bạn. Bài tiếp theo mà chúng ta sẽ thực hiện đó là chúng ta sẽ chuyển đổi cái thư viện mặc định của AutoCAD Electrical từ thư viện NFPA của Mỹ sang thư viện IEC của quốc tế. Thì chúng ta biết là thư viện IEC là thư viện của Hiệp hội Kỹ thuật điện quốc tế. Thì cái cách ký hiệu một cái bản vẽ của hai tiêu chuẩn IEC thì nó sẽ có các ký hiệu giống như trên bản vẽ như thế này, tức là ký hiệu nút nhấn, đây là ký hiệu về nút nhấn, rồi tiếp điểm rồi lên nhiệt, thường đóng, nút nhấn thường mở, vân vân. Thì đây là một cái bài chúng ta đã vẽ, ta đã thực hiện trên cái thư viện IEC. Thì khi các bạn cài đặt AutoCAD Electrical thì bạn mở lên một cái bản vẽ đầu tiên. Ví dụ như các bạn mở là cái bài đầu tiên của các bạn là như thế này. Thì bây giờ bắt đầu thì thực hiện các cái bước vẽ thì các bạn sẽ vào mục là Schematic và các bạn sẽ chọn các cái symbol, tức là các cái ký hiệu của các cái thiết bị ở trong cái mục là Icon Menu. Thì các bạn sẽ thấy khi mà các bạn chọn vào đây thì cái thư viện mặc định của nó là thư viện NFPA Schematic Symbol. Thì cái thư viện này nó là thư viện của Mỹ, cho nên là cái ký hiệu của nó sẽ như thế này. Đây là ký hiệu của nút nhấn, nó đặt nằm ngang như thế này. Chúng ta có thể xem những cái ký hiệu khác như là ký hiệu về relay. Đây là cái cuộn coi của relay, ký hiệu là một cái hình tròn. Như vậy thì để vẽ được một cái bản vẽ như thế này thì các bạn sẽ thấy đây là cái cuộn coi, cái ký hiệu khác. Tiêu chuẩn IEC nó sẽ ký hiệu khác tiêu chuẩn của Mỹ. Thì để thực hiện chuyển đổi thư viện thì các bạn cần phải tắt cái AutoCAD đi. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ vào Control Panel. Ta chọn một là Program and Feature. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ double click vào Autodesk AutoCAD Electrical 2021. Ta chọn Yes. Tiếp tục chúng ta sẽ chọn Add or Remove Feature. Thì ở đây chúng ta sẽ chọn tất cả các cái hãng sản xuất các cái thiết bị khí tụ điện mà chúng ta sẽ thực hiện lấy cái ký hiệu của nó ra để chúng ta vẽ trên bản vẽ của mình. Thì ở đây là mình đã chọn sẵn rồi. Còn nếu như trong trường hợp mà chúng ta chưa chọn như thế này thì chúng ta sẽ có thể chọn từng cái hãng mà chúng ta sử dụng thôi, hoặc là nếu chúng ta muốn chọn hết thì chúng ta cứ chọn là Select All, sau đó ta nhấn Next. Thì mặc định thư viện mặc định của nó là GEC và NFPA. Bây giờ chúng ta sẽ chọn là thư viện là IEC 60617. Chúng ta có thể chọn thêm cái IEC Legacy luôn. Sau đó chúng ta nhấn Next. Tiếp tục chúng ta sẽ nhấn vào Update. Chúng ta sẽ phải chờ cái quá trình update nó diễn ra. Một cái lưu ý với các bạn là
trong cái quá trình thực hiện update này, nếu mà nó xảy ra lỗi thì có thể là do chúng ta đã xóa cái thư mục là C Autodesk. Thì ở đây nó đã update xong rồi, chúng ta nhấn finish. Rồi bây giờ chúng ta tiếp tục nói là cái vấn đề là trong quá trình update cái này mà nếu mà bị lỗi thì có thể là do chúng ta đã xóa cái thư mục này. Thì đây là cái thư mục C Autodesk, thì các bạn mở vào disk PC, các bạn mở vào ổ C local C, thì đây là thư mục Autodesk. Thì nếu cái quá trình cài đặt thì nó sẽ giải nén ra cái thư mục này, và nếu như chúng ta cài đặt xong mà chúng ta xóa cái thư mục này đi thì cái quá trình update cái thư viện nó sẽ bị lỗi, nó sẽ báo lỗi. Và nếu trong quá trình như vậy nó báo lỗi đó thì chúng ta sẽ tìm tới cái suột mà AutoCAD mà chúng ta đã download về, và chúng ta giải nén trở lại đây, và chúng ta sẽ thực hiện cái update lại là nó sẽ được. Thì trong đây là cái thư mục mà chúng ta đã giải nén ra. Thì cái suột của AutoCAD thì nó gồm có những cái file, nó chia làm hai cái file. Thì trong cái bài số 1 hôm trước về thiết lập các cái thông số ban đầu của AutoCAD thì mình có để cái link cái suột ở trong đó, và nếu các bạn nào update không được thì có thể download cái suột đó về, giải nén ra thư mục là C AutoCAD, thì các bạn sẽ update được cái phần thư viện IEC này. Rồi chúng ta sẽ đóng lại cái program feature. Bây giờ chúng ta sẽ mở chương trình lên. Đây là cái chương trình chúng ta khởi động lên. Thì các bạn sẽ vào chọn Tailwind để mở một cái bản vẽ mới. Thì trong cái bài số 1 thì chúng ta đã làm cái bài tạo một cái project rồi. Thì như vậy đây là cái project của chúng ta có cái tên là trang bị điện. Ta đã tạo hai cái bản vẽ trong đây, bài số 1 và bài số 2. Bây giờ thì chúng ta sẽ thực hiện là chọn cái thư viện. Thì chúng ta sẽ click vào cái mục này xem cái thư viện của nó bây giờ đã đổi từ cái thư viện là NFPA sang cái thư viện là IEC hay là chưa. Đây các bạn sẽ nhìn thấy ở đây vẫn là thư viện là NFPA. Như vậy để thực hiện một cái dự án thì các bạn sẽ thấy rằng cái dự án này mình đã tạo ra trước đó, và cái dự án này, trong cái dự án này là mình chưa có tạo cái thư viện IEC cho nó. Như vậy thì để làm một cái bài khác thì chúng ta sẽ tạo một cái thư viện, tạo một cái dự án mới, và chúng ta sẽ add cái thư viện IEC vào cho nó. Đây, chúng ta sẽ ok đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chọn cái mục là tạo một cái project mới cho nó. Chúng ta có thể đặt tên bất kỳ, đặt tên là test thôi, kiểm tra thôi. Rồi đường dẫn luôn, mặc định là để mặc định hết luôn, chọn OK Property. Chúng ta sẽ chọn vào trong cái cửa sổ là Project Property này, ta chọn một thứ nhất là Semantic Library. Ở dòng thứ nhất thì chúng ta thấy cái thư viện mặc định của nó là NFPA này. Chúng ta sẽ double click vào. Chúng ta chọn đến thư viện IEC 60617. Ok. Đến cái dòng thứ hai thì chúng ta thấy là cái thư viện của nó là
NFPA 1 nè, NFPA 1 ta double click vào, ta chọn là IEC 606171. Ok. Tiếp theo nữa là trong cái mục là semantic icon menu, tức là cái icon đó, cái icon, cái mục lục icon. Thì cái mục lục icon hiện nay của nó là là NFPA, thì chúng ta sẽ đổi thành là IEC 60617 menu.dat, double click vào, xong ta nhấn OK. Như vậy ta đã tạo ra được một cái project mới có cái tên là test. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái bản vẽ mới trong cái project này. Ta chọn vào New Project, đặt tên cho bản vẽ mới này, tên là bản vẽ số 1 này. Bản vẽ 1. Rồi cái phần lưu này thì template này thì ta sẽ chọn đến cái template mà chúng ta đã tạo ra trước đó trong cái bài số 1. Đây, không mạnh nữa lên. Ok, ta chọn yes. Đây, bản vẽ 1 của chúng ta đây. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vào lại cái thư viện của nó, click vào icon menu. Đây chúng ta sẽ thấy là thư viện nó được đổi thành là IEC 60617. Ta chọn một cái thử một cái là nút nhấn. Ở đây là cái hiệu nút nhấn. Thì chúng ta thấy là đây, nút nhấn của nó sẽ là đây, chúng ta có thể là đổi cái tag của nó. Ta đặt tên là giờ ta đặt đến 1 thôi. Ok. Thì mặc định của nó sẽ ra rằng cái nút nhấn nằm ngang. Bây giờ ta muốn là nút nhấn nằm theo chiều dọc thì chúng ta sẽ chọn lại, ta chọn là no icon, chúng ta chọn nút nhấn, chúng ta chọn một vertical. Ở đây là phần scale, scale thì ở đây ta có thể thay đổi cái tỷ lệ này. Ví dụ như ta có thể đổi thành 2. Rồi ta chọn cái nút nhấn. Thì lúc này nút nhấn của chúng ta là đứng. Rồi ví dụ ta đặt tên cho nó là S2, tôi chọn OK. Thì đây các bạn sẽ thấy là cái nút nhấn S2 này nó đặt theo cái chiều là chiều đứng, và cái tỷ lệ của nó, cái scale của nó là gấp đôi cái nút nhấn S1. Ta có thể chọn thêm một cái ký hiệu khác. Ví dụ như đây ta muốn chọn là một cái biểu tượng về relay công tắc này. Ta chọn relay coil. Ở đây có thể là sửa thành là relay, đặt tên là relay. Ok. Rồi. Và như vậy là cái bài hướng dẫn về cách thêm thư viện IEC cho AutoCAD Electric 2021 đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Và nếu các bạn thấy video này hữu ích thì xin các bạn cho một subscribe để ủng hộ kênh của mình. Xin chào tất cả các bạn.